Xin chào anh em nhé. Anh em đã biết cuối tháng 12 năm 2021 vừa qua, hãng xe VinFast đã tổ chức lễ xuất xưởng và bàn giao lô xe ô tô điện VF E34 đầu tiên tại nhà máy VinFast. Trên YouTube đã có nhiều video đánh giá và trải nghiệm khen chê xe ô tô điện do Việt Nam sản xuất này. Trong video ngày hôm nay mình chỉ so sánh và đưa ra cái quan điểm về việc lên hay không lên mua xe ô tô điện tại Việt Nam. Đầu tiên thì chúng ta cần xét về chi phí ăn uống. Đây là một tiêu chí quan trọng. Xe ô tô điện thuê bao pin 657.500 đồng trên một tháng và chạy tối đa là 500 km trên tháng. Trường hợp mà đi quá 500 km trên tháng, khách hàng sẽ phải trả thêm phí thuê pin cho VinFast theo đơn giá là 1.315 đồng trên 1 km vượt. Nếu một tháng chạy đúng 500 km thì sẽ bằng 657.500 đồng, tương đương với lại 1.315 đồng trên 1 km. Nếu một tháng chạy 1.000 km thì sẽ bằng 657.500 đồng cộng với lại 500 km vượt nhân với 1.315 đồng trên 1 km bằng 1.315.000 đồng, tương đương với lại 1.315 đồng trên 1 km. Nếu một tháng chạy 2.000 km thì sẽ bằng 657.500 đồng cộng với lại 1.500 km vượt nhân với 1.315 đồng trên 1 km sẽ bằng 2.630.000 đồng, tương đương với lại 1.315 đồng trên 1 km. Như vậy anh em có thể thấy rằng chi phí thuê pin là cố định. Dù anh em có chạy ít hay chạy nhiều thì chi phí thuê pin vẫn là 1.315 đồng trên 1 km. Xét về lượng điện tiêu thụ theo VinFast công bố là 15,52 kW trên 100 km thì nhân với giá điện sinh hoạt ở mức cao nhất là 2.927 đồng trên 1 kW thì sẽ bằng là 45.427 đồng trên 1 km, tương đương với lại 454 đồng trên 1 km. Như vậy thì điện tiêu thụ của xe là 454 đồng trên 1 km. Tổng cộng chi phí ăn uống bao gồm có chi phí thuê bao pin, chi phí tiêu thụ điện thì khoảng 1.769 đồng trên 1 km. Chúng ta tiếp tục xét sang xe ô tô chạy xăng với giá khoảng 500 đến 700 triệu đồng thì mức độ ăn xăng khoảng tầm là 5 đến 7 lít trên 100 km. Giá xăng vào ngày 1 tháng 1 năm 2022 23.290 đồng trên 1 lít. Với 100 km thì hết từ 116.450 đồng đến 163.030 đồng thì tương đương với lượng xăng tiêu thụ là 1.164 đồng đến 1.630 đồng trên 1 km. Xét tới đây thì rõ ràng chúng ta thấy rằng là xe ô tô chạy xăng sẽ tiết kiệm hơn so với xe ô tô chạy điện. Ngoài ra chúng ta cũng cần xét một yếu tố sự tiện dụng. Nếu như cắm điện dân dụng, tức là điện gia đình thì thời gian sạc xe theo VinFast công bố sẽ là 8 đến 10 giờ và đi được tối đa là 300 km. Còn nếu mà có trạm sạc nhanh thì thời gian sạc pin xe ô tô sẽ là 15 phút, cho phép xe ô tô chạy tối đa là 180 km. Mình thấy xe ô tô là phương tiện thường xuyên di chuyển xa tại Việt Nam. Nếu mà di chuyển gần thì chúng ta đi xe máy thuận tiện. Lên xét về điểm này thì mình thấy xe ô tô điện không tiện dụng. Theo công bố của VinFast thì sẽ có khoảng 40.000 cổng sạc điện, tương đương với khoảng 2.000 trạm sạc cho ô tô và xe máy phủ hết 63 tỉnh thành. Đây cũng chỉ là kế hoạch mà VinFast đang vẽ ra. Về thời gian hoàn thành và sự trải nghiệm như thế nào thì cũng chưa biết được. Khoan hãy nói về điểm này, anh em cùng tìm hiểu thêm về chi phí lắp đặt và xây dựng chạp sạc xem hết bao nhiêu tiền nhé. Theo trang fix.com thì chi phí xây dựng chạp sạc thì có 3 cấp độ. Cấp độ thứ nhất đó là sạc kèm xe, chi phí từ 0 cho đến 300 đô, sạc rất là lâu, thời gian từ 10 cho đến 24 giờ. Cấp độ 2 là sạc lắp tại nhà, là dân dụng. Chi phí nó dao động từ 300 đô cho đến 1.200 đô, thời gian sạc thì từ 2 đến 5 giờ. Cấp độ 3 là sạc thương mại, sạc nhanh, chi phí từ 12.000 đô cho đến 35.000 đô, thời gian sạc dưới 1 giờ.
Như vậy thì theo VinFast có thể sạc nhanh được và sử dụng thương mại trang bị xây dựng ở cấp độ 3, tức là cấp độ thương mại, giá dao động từ 12 cho đến 35.000 đô. Mình lấy trung bình là 23.000 đô trên một trạm sạc, tương đương với khoảng tầm trên 500 triệu trên một trạm sạc thì nó cũng hợp lý nếu mà xây nắp tại Việt Nam. Với 40.000 cổng sạc tương đương với 2.000 trạm sạc nhân với 500 triệu thì đâu đó khoảng 1.000 tỷ đồng, tương đương với lại 46 triệu đô. Như vậy VinFast có thể thực hiện đúng như kế hoạch hay không thì cũng là rất khó. Ngoài ra, khi xây dựng trạm sạc tại Việt Nam thì cần lưu ý trạm sạc phải có người trông hay không có người trông. Đây cũng là một cái vấn đề rất là lớn. Ở Việt Nam mà không có người trông thì mấy anh trộm nghiện hút có tha cho không? Hay như là mấy đám trẻ con nó đi học về, nó thấy lạ, thấy hay, nó ghé vào là có chuyện rồi. Đang đi, sắp hết bình hí hửng, sắp đến trạm sạc thì trạm sạc lại báo hỏng, bất tiện. Như vậy thì chúng ta vừa phân tích một vài điểm liên quan đến xe điện. Theo mình thì có nên mua xe điện hay không? Thì câu trả lời của mình là lên mua xe ô tô điện. Vì mình nghĩ nó là món đồ công nghệ để trải nghiệm. Đi xe không có khí thải sẽ tốt cho môi trường, không có tiếng ồn của động cơ, lợi ích quá lớn cho môi trường. Đồng thời thì mình cũng ủng hộ cho hãng xe điện VinFast do Việt Nam sản xuất, giúp cho doanh nghiệp phát triển dẫn tới xe bán nhiều hơn thì chi phí trong tương lai cũng sẽ rẻ hơn. Nhưng đó cũng chỉ là lời khuyên của người ngoài cuộc. Tầm nhìn trong tương lai và người có tiền, chúng ta sẽ phải quay về với hiện tại, với nhu cầu thực tế của chúng ta, điều kiện của chúng ta, tiền của chúng ta, mồ hôi nước mắt của chúng ta kiếm được. Chúng ta mà nghĩ cho người khác nhiều quá thì chúng ta bị thiệt thân. Đối với những người mua xe cơ bản và thông thường thì chúng ta cũng cần phải cân đối và xem xét thật kỹ các vấn đề như sau. Thứ nhất đó là chi phí bỏ ra ban đầu, chi phí thuê bao, thuê pin, tiện dụng của trạm sạc, chi phí bảo dưỡng, chi phí sạc nhanh, bán lại có được giá hay không. Chúng ta cần phải có một thời gian khá dài nữa mới biết và có thể đánh giá được. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những clip lần sau.